để điều chỉnh được 18 nấc Rebound cứng mềm của Phuộc Neotech lắp cho VF8. Ở phía trước bên tài thì sẽ gỡ cái miếng này ra, cái miếng che ở phía trên đây. Sau đó luồn tay vào đây, núm chỉnh Rebound nó sẽ nằm ở phía trong. Thì vặn ngược chiều kim đồng hồ là giảm, là mềm đi. Vặn cùng chiều kim đồng hồ là tăng lên, là cứng lên. Thì mỗi lần vặn nó sẽ nghe tiếng tách. Phía bên trước phụ để điều chỉnh được 18 nấc Rebound thì chỉ cần luồn tay vào ở phía trong này. Núm chỉnh Rebound sẽ nằm ở trên đầu cây phuộc. Cũng tương tự như ở bên kia, vặn ngược chiều kim đồng hồ làm giảm, là mềm đi. Vặn theo cùng chiều kim đồng hồ là tăng lên, là cứng. Thì trong trường hợp mà đang không nhớ nấc bao nhiêu thì cứ trả về ngược chiều kim đồng hồ. Đến khi mà nó cứng không vặn được nữa thì đó là nấc 0. Sau đó bắt đầu đếm lên.